Đôi khi ta cần một mối quan hệ không rõ ràng, để khi buồn chán có thể gọi điện lời ai đó đi chơi, đi xem phim, đi lang thang dọc theo những con phố, để được giống như hẹn hò. Những tiếng cười vui vẻ vang đều theo những ngày đắng và chìm dần theo những chiều mưa. Đôi khi ta cần một mối quan hệ không rõ ràng, để những khi mệt mỏi với bộn bề cuộc sống, sẽ có một bờ vai cho ta dựa vào, một vòng tay ấm áp, một bàn tay siết nhẹ, ta cảm thấy bé nhỏ và bình yên. Đôi khi ta cần một mối quan hệ không rõ ràng, để được mỉm một nụ cười ai hiểu thế nào cũng được. Mỗi khi có ai đó quen biết nhận ra ta đi với nhau, để rồi nhìn ta bằng ánh mắt đầy ẩn ý và tò mò. Nụ cười không cường điệu, chả chế giễu, nhưng ai dám khẳng định nó không bí ẩn và có chút tự hào. Đôi khi ta cần một mối quan hệ không rõ ràng, không hờn dỗi, chả ghen tuông, tối giản trách nhiệm và hạn chế rủi ro. Đến với nhau để vui là chính, đã đưa qua lại, tiệc tàn lại ai về nhà đấy. Một mối quan hệ không tên, nhưng có thể hiểu theo bất cứ nghĩa nào cũng được. Đôi khi ta cần một mối quan hệ không rõ ràng, bên nhau đấy, nhìn thấy hạnh phúc đấy, nhưng không gò bó và ép uổng. Mối quan hệ nhẹ nhàng ấy là do ta lựa chọn, ta hoàn toàn tự nguyện và cảm thấy vui vẻ với nó, hoàn toàn tỉnh táo và thoải mái. Một mối quan hệ không rõ ràng, đến được thì cũng đi được. Một mối quan hệ không rõ ràng, ít hơn tình yêu và nhiều hơn tình bạn. Một mối quan hệ không rõ ràng, có nhung nhớ nhưng không ràng buộc, có cần nhau nhưng không níu kéo. Một mối quan hệ không rõ ràng, không tồn tại những lời hẹn hứa. Một mối quan hệ không rõ ràng, chẳng phải người dân, cũng không phải tình nhân. Có một mối quan hệ không rõ ràng, một mối quan hệ lưng chừng, để đôi khi giật mình tự hỏi, mình là gì của nhau?